Em muốn gì em nói đi, cứ anh em hoài. Dạ em nói nha. À em anh cũng sắp đám cưới rồi đúng không? Ờ, 2 tuần nữa nè. Ừ, cho nên là em hỏi anh phải trả lời thiệt với em ha. Thiệt. Hứa nha. Hứa mà. Hứa trả lời thiệt. Thiệt. Không được gạt em. Không bao giờ biết gạt con gái. Vậy hả? Ờ. Vậy em hỏi nha. Hỏi đi. Trả lời thành thật nha. À. Anh. Trong lúc á mà anh quen với em á, anh phải thành thật trả lời là anh có đang quen bao nhiêu cô đúng không? Đám cưới rồi mà em không tin tưởng anh, em hỏi câu này là em sai rồi, em xin lỗi anh nha. Xin lỗi rồi mà đừng giận nữa. Em hứa với anh nè, bây giờ em tin tưởng anh nhất, không bao giờ em hỏi những câu hỏi bậy bạ này nữa hết. Hiên lỗi nha, giận nữa mà mặt giận xấu à. Anh Hiên, anh đang tập trung tư tưởng đếm xem anh đang quen bao nhiêu người con gái. Trời đất ơi. Tuần sau ba má anh muốn gặp ba má em để bàn chuyện với tụi mình. Dạ. Mình chia tay đi anh. Sao vậy? Có chuyện gì hả? Có chuyện gì không? Sống trong tình yêu.
trong tình yêu. Không em cô đơn trong nỗi nhớ, em ơi hãy trở về sống trong tình yêu. Baby please come back. Yeah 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 yeah. It's so sorry, baby I'm so sorry. I never meant to hurt you. Về đây bên anh. Anh còn nguyên đó. Oh. It's so lonely, baby, I'm so lonely. Do you know I need you to come back? Về đây bên anh, mình sống không chờ mong. So sorry, baby, I'm so sorry. I never meant to hurt you. Về đây bên anh, tình anh còn nguyên đó. Oh, oh, oh. Feel so lonely, baby, I'm so lonely.